Sao Thái Sử Thừa lại ở đây? Không liên quan đến hắn. Ta vẫn luôn bám theo hắn. Hắn không có thời gian gây án. Huyện chúa có nhận ra ai không? Thái Sử Thừa sợ máu ư? Là cháu gái hữu tướng của nương Thôi Mạng Xu. vốn còn định ngày mai tìm cô ta hỏi chuyện, vậy mà giờ đã chết rồi. Máu vẫn chưa khô, hung thủ chưa đi xa được đâu. Giống hệt với dấu dài phát hiện bên cạnh vũ đài, đều là dài dầu dùng trong cung. Chắc là chạy về hướng kia rồi. Huyện chúa vẫn còn nghi ngờ ta. Ta chưa từng nghi ngờ ngươi, nhưng huyện chúa bám theo ta đến đây. Ngươi cũng nói sẽ ở nguyên chỗ cũ, đợi tin đó thôi. Khu nhà này không hề được đánh dấu trên bản đồ. Lúc nãy ta và Cố Tư Trực đi ngang qua nơi đây, khoảng cách đến kênh nước rất gần, cách tiệm thuốc nổ cũng không xa, thế mà không được đánh dấu trên bản đồ. Kinh đáo như vậy, hẳn là hung thủ đã cố ý lựa chọn. Ta từng nghe nói có kẻ có thể dựa vào dấu vết để tìm người, không ngờ Thái Sử Thừa cũng có bản lĩnh này. Ta quả nhiên không nhìn lầm người. Còn manh mối nào khác không? Dấu dài không trọn vẹn, trước mắt chỉ có thế. Huyện chúa muốn đích thân khám nghiệm ư? Xin Thái Sử Thừa tránh mặt giúp. Một nhát dao đâm vào ngực, vết thương phải rất sâu mới chảy nhiều máu thế này. Kẻ giết cô chắc chắn oán hận cô sâu sắc. Hắn là ai? Bộ đồ cưới này đẹp thật, đáng tiếc quá. Có mùi thuốc nổ, cẩn thận. Giống hệt thuốc nổ trên vũ đài. Khu nhà này quả thực là nơi hung thủ ẩn náu. Xét theo dấu ẩn, kẻ này đúng là thân cao 6 thước, nhưng dấu dài dầu không được đầy đủ, không thể khẳng định.
Dấu chân là của cùng một người. Ngày mai qua phủ hữu tướng một chuyến, điều tra xem tại sao nữ tử Khuê Các chưa xuất giá này lại mặc đồ cưới, xuất hiện ở nơi đây. Bội Nghi, Bội Nghi, Uyển Thuận, Bội Nghi. Mẹ. Cha. Cha. Rốt cuộc thì con vẫn bước vào đây. Hồ sơ thật sự đang ở đâu? Xưa nay chỉ có một bộ hồ sơ này thôi. Đêm Nguyên Tiêu 15 năm trước, Đoan Dương vì chinh chiến liên miên khiến tinh thần suy kiệt, lại thêm bị bệnh cũ dài dò lâu năm, nên đã nổi cơn điên, tàn sát cả phủ. Sau đó tự sát để tạ tội. Hôm đó, con gái duy nhất của Đoan Dương là Lý Bội Nghi, ốm bệnh nên ở lại trong cung, may mắn thoát nạn. Chỉ vì con mất đi ký ức về ngày hôm đó mà tất cả mọi người đều lừa gạt con. Sự thật chính là như vậy, hà tất phải lừa con chứ. Hôm đó con phát sốt ở lại trong cung, hôn mê 3 ngày 3 đêm. Tới khi con tỉnh lại, bi kịch đã xảy ra rồi. Con không nhớ cũng là lẽ thường tình. Thánh thượng vốn không muốn nói chuyện này cho con biết. Về sau con cứ gặng hỏi mãi, thánh thượng rốt cuộc không đành lòng. 10 mấy năm qua, ta đã nói với con những lời này không biết bao nhiêu lần. Sao con cứ mãi không chịu tin? Bởi vì cha không thể nào nổi cơn điên, cũng không bao giờ giết mẹ. Có những chuyện con không muốn tin, không có nghĩa là nó không xảy ra. Bội Nghi, vụ án này đã có kết luận. Thay vì cố chấp truy tìm chân tướng quá khứ, chỉ bằng sốc lại tinh thần, tìm ra hung thủ sát hại công chúa. Giữ lấy đi. Nhìn thấy huyện chúa, ta lại nhớ đến Mạn Xu. Lão phu thất lễ. Thất lễ rồi. Hữu tướng không cần khách sáo với ta, ta ngồi đây là tiện rồi. Được. Thục phi nương nương vẫn khỏe chứ? Mạn Xu chết quan, người làm huynh trưởng như ta cũng lo nương nương sẽ đau lòng. Tất nhiên nương nương rất xót xa. Chỉ trong một đêm mà 2 quý nữ bỏ mạng, thánh thượng nổi trận lôi đình, Thục phi buồn phiền mệt mỏi, lão phu cũng đau buồn bất an. Huyện chúa và thái sử thừa quan tâm đến chuyện của Mạn Xu đến vậy. Lão phu vừa cảm kích vừa thấy lo sợ. Đến giờ cơm rồi. Cơm canh đạm bạc, mời 2 vị thông thả dùng bữa. Nếu còn điều gì muốn biết, ăn xong có thể cho gọi người trong phủ tới để tra hỏi.
Mời thái sử thừa xem. Giờ tuất đêm qua, sau khi cụ nương rời cung đã về thẳng phủ, không hề dừng lại giữa đường. Sau khi về phủ, có từng ra ngoài không? Đêm qua thôi cụ nương về đến tướng phủ giờ tuất, nhưng lại bị hại ở phường Diên Thọ. Phường Diên Thọ và tướng phủ cách nhau rất xa. Nếu cụ nương không ngồi xe ngựa ra ngoài, tức là bị người ta bắt cóc từ trong tướng phủ đưa đến phường Diên Thọ. Phủ hữu tướng canh phòng nghiêm ngặt, tuyệt đối không thể xảy ra chuyện có kẻ ngang nhiên bắt cóc tiểu thư khuê các. Đêm qua cụ nương ngồi xe của ai? Thành thật khai báo mau, nếu không mỗi người phạt 50 roi. Là nô tài. Nô tài đã đưa cụ nương đến phường Diên Thọ. Sau khi tới phường Diên Thọ, cụ nương bảo nô tài dừng bên ngoài một khu nhà rồi xuống xe. Sau đó bảo nô tài về thẳng. Trong khu nhà đó còn có ai khác không? Tối đen như mực, chắc là không có ai. Trên đường đi, đặc biệt là trong phường Diên Thọ, người có thấy nam tử nào đi một mình, cao 6 thước, dốc dáng dạm dở không? Không hề ạ. Khi cụ nương lên xe ngựa, đã mặc trang phục gì? Váy áo màu vàng, bên ngoài khoác thêm một chiếc áo choàng hoa. Có mang theo tay nải không? Không mang ạ. Mấy con nha đầu này kém ăn kém nói, sợ trình bày không được đành mạch huyện chúa có gì, cứ hỏi lão nô là được. Ý của bà là huyện chúa không hiểu bọn họ nói gì, phải cần bà giúp đỡ. Lão nô không dám. Hôm qua là ngươi hầu hạ cụ nương. Dân ạ. Gần đây cô ta có gây thù chuốc oán với ai, hoặc là có tư tình gì không? Bẩm huyện chúa, hạ nhân không được tùy tiện bàn chuyện thị phi của chủ nhân, nếu không sẽ bị đuổi khỏi tướng phủ. Ta đang điều tra án, không phải bàn chuyện thị phi. Huyện chúa, nô tỳ thật sự không nói được. Không nói được tức là có biết. Nô tỳ không biết. Được, các tỷ muội đứng dậy đi. Ra mời ma mai vào đây, nói với bà ta các cô nương đều đã khai rất rõ. Dân. Nữ quan đại nhân mở lòng khoan dung. Nữ quan đại nhân mở lòng khoan dung. Nô tỳ thật sự không biết gì cả, cũng thật sự không tiết lộ điều gì. Nếu bị đuổi khỏi tướng phủ, nô tỳ chỉ có thể đến mấy tiệm trà thuốc ở khu chợ phía tây làm tạp vụ. Vậy thì nô tỳ thật sự không còn đường sống nữa. Cầu xin đại nhân mở lòng khoan dung. Cầu xin nữ quan đại nhân mở lòng khoan dung. Điều tra ra rồi, căn nhà này vốn thuộc về đứa con vợ lẽ ra ở riêng của một phú hộ trong vùng. Đứa con này chết sớm, căn nhà bị bỏ không, chẳng ai dám ở. Vì sao đổi chủ bán cho một thương nhân người Hồ? Bọn ta khó khăn lắm mới ra thương nhân người Hồ đó. Hắn lại nói để cho một tướng sĩ Lan, tên là Quách Qua Thê. Tìm được Quách Qua chưa? Chưa. Nhưng mà ta đã lấy được khế ước từ chỗ thương nhân người Hồ về. Mấy người không gọi trà uống sao? Đợi huynh đấy. Cô tốt bụng thật. Cô nương cho ta bát trà thảo dược. Có ngay. Tỷ muội trong phủ hữu tướng bảo ta đến tìm cô. Thôi cụ nương đã chết rồi. Cô nương ngồi đi. Cô ta chết ra sao? Bị sát hại. Ông trời có mắt, đúng là quả báo. Ta tên là Lệ Nương. Mặt ta thành ra thế này là do cô ta mà ra. Huynh làm gì vậy? Nhị ca, huynh đợi tay với. Đại ca cũng đúng là sốt ruột đến tìm đùa thề Lan, thế mà lại tìm huynh để phá giải điềm lành đó. Làm gì thế hả? Đây là đại lý tự, sao lại dừng xe ngựa ở đây? Ta là người của tiệm vàng mã nhà họ Dương.
Ta đừng nói là đưa tới ngoài cổng đẩy tượng, giao tới sẽ có người nhận. Ai bảo ngươi đưa tới đây? Làm sao ta biết được? Ta chỉ là người giao hàng thôi. Đây là vật để tế tổ tiên trong Tiết Thanh Minh mà. Sao lại gửi tới cổng quan vũ thế này? Đúng là chưa đọc bao giờ. Phải đấy. Chuyện này lạ quá. Liệu có phải bên trong có bẫy không? Người đâu? Ra đây giúp một tay. Ra đây. Xảy ra chuyện gì rồi à? Ra đây. Lột soát đi. Đi. Nhẹ nhàng thôi. Đồ của ta làm bằng giấy. Ta còn phải về báo cáo đấy. Lấy trà. Tên này làm gì vậy? Đứng đó cả nửa ngày trời rồi. Rốt cuộc Huynh đã nghĩ ra chưa? Đại ca cũng bị đẩy từ chân nghỉ rồi. Huynh đấy có được làm việc ở phủ Khai Phong không? Đều nhờ vào Huynh cả đó. Khoan đã, sắp xong rồi. Kiều Bất Du, để ngươi là đệ tử chân truyền xuất sắc đó à? Đã đứng ngoài đó cả 1 canh giờ rồi đấy. Bị tại chỗ Hải giải quyết vụ án trong vòng 3 ngày. Chúng ta có được dây dưa không? Đại nhân, vừa nhìn đã biết là không thể. Đó chỉ là một thằng nhóc, đến đâu còn chưa mọc. Đêm nay không lấy được hồ sơ của đại ý tượng, giết cả nhà ngươi. Vậy rồi à? Nếu điềm lành đó do con người tạo ra thì chỉ có 3 điều bí ẩn này. Một là làm thế nào trên mặt sông lại có thể xuất hiện một lượng lớn sương mù, hay là mi ngũ sắc may mắn kia xuất hiện kiểu gì. 3 là con thuyền biến mất như thế nào. Điểm đầu tiên này rất dễ giải thích. Có rất nhiều thứ, chẳng hạn như hỗn hợp diêm tiêu và đường, đá lửa, thậm chí cả bột mì. Một khi những thứ này bùng cháy sẽ có khả năng tạo ra lượng khói rất lớn. Vậy câu hỏi thứ 3 cũng là điểm quan trọng nhất. Con thuyền biến mất như thế nào, biết mất thế nào? Ta không biết, nhưng có thể điều tra từ câu hỏi thứ 2. Trong mộng khi Bút Đàm có nói câu dòng là bóng nắng trong mưa, mặt trời chiếu vào mưa là sẽ xuất hiện. Mây điềm lành này cũng có chung một nguyên lý. Sáng nay mặt sông sương mù dày đặc, ánh mặt trời chiếu vào sương mù sẽ tạo thành những đám mây điềm lành ngũ sắc. Và sáng nay khi đám mây điềm lành xuất hiện, đúng lúc bên bờ tây con sông chợt xuất hiện một chùm sáng cực mạnh. Ý ngươi là đây cũng do con người tạo ra. Ngươi nuốt giúp thành nhóc đi kia, ánh sáng có mạnh thế nào đi nữa giữa ban ngày nhìn thấy được chắc? Có thể. Ta biết một vài thứ đốt lên còn sáng hơn cả pháo hoa. Biết đâu có thể đạt tới cường độ của chùm sáng đó. Mua được ở đâu? Có vài thứ cũng khá dễ mua, nhưng một vài cái khác thì là hàng cấm, rất khó mua được. Cố Trùng Sứ, thường ngày nhị đệ ta hướng nội, thật thà. Những thứ hàng cấm đó đệ ấy chắc chắn không bao giờ mua. Ta từng mua rồi. Cậu có biết mua nợ đâu không? Đệ ấy không biết đâu. Ta biết. Vạn Phúc, lát nữa đệ Mạc Nhi đưa ngươi đi điều tra xem gần đây những ai đã mua mấy thứ này, cho mua hết về. Đưa cậu thử được không? Được.
Mã tướng tác chính là chỗ này. Nào, mời vào trong. Đây chính là nơi xảy ra vụ cháy. Cho ta coi thử xem nên tu sửa thế nào. Sao lại có cháy ở đây được nhỉ? Giao thư lại làm việc ở đây? Đã quên tắt nến khi kết thúc ca trực. Kể ra cũng lạ. Triệu đại thông tử kia làm việc ở đây mười mấy năm trời, chưa từng xảy ra sai sót gì. Cuối cùng lại gán cho hắn tội thất trách. Rồi đuổi đi. Kẻ nào? Người đâu? Kẻ nào ở kia? Làm gì mà lén la lén lút cột cô lại? Người đâu? Mau ra đây. Ở đằng đó. Dính lên. Mang cả cho cậu rồi đây. Cậu đống lửa thì cẩn thận chút. Nhìn thử xem. Kiếm mấy thứ lặt vặt này mà chạy cả buổi sáng. Nếu không nhờ ta quen biết rộng thì mấy thứ hàng cấm của cậu không thể nào tìm ra được. Cậu kiểm tra xong rồi chúng ta ký tên. Ta đi báo cáo. Khoan đã, vẫn chưa có đất chua mà ta ghi trong danh sách. Bao nhiêu đồ thế này rồi còn gì. Nếu không có đất chua sẽ không thử nghiệm được gì hết. Các ngài sẽ không tìm ra người mà các ngài muốn. Không trông chờ cậu phá được vụ án này. Nào, ký tên đi. Phải có đất chua. Ký đi, buộc phải có. Ký tên, phải có đất chua. Dạng ca, chỗ ta có một đống dấu này. Dạng thôi thì. Nào, nếu không có đất chua cho cậu phí sức này. Nào. Xong nay thôi. Không thử được ánh sáng duỗi thẳng cái tay ra. Không thể tìm ra người các ngài muốn tìm đâu. Ngươi làm gì đấy? Ngươi là ai? Ta là thám tử của phường báo tập Thiền Đường. Ai cho ngươi vào đây? Ông chủ của bọn ta bảo là đã đánh tiếng với người của phủ Khai Phong rồi, dặn ta đến để thu thập rồi viết lại tiến độ phá án Dạng Thôi Ti phủ Khai Phong. Ngươi biết ta à? Đương nhiên rồi. Người đồn đăng Dạng Thôi Ti là cánh tay đắc lực của Cố tuần sứ. Phá án nhanh ngày, Dạng Thôi Ti của phủ Khai Phong phá giải cơ quan huyền bí, phơi bày điềm lành giả tạo. Đang khen huynh đấy. Viết thế này không đúng. Dưới sự dẫn dắt của Cố tuần sứ, ta đã phơi bày điềm lành giả tạo. Phải viết thế mới đúng. Là phải dưới sự dẫn dắt của Cố tuần sứ. Dạng Thôi Ti đã trợ giúp chàng trai trẻ phá vụ án điềm lành. Đây chắc chắn sẽ là một giai thoại. Này cậu kia, vừa rồi bảo còn thiếu gì trong danh sách đấy nhỉ? Đất chua, được rồi. Cậu làm đi, ta sẽ tìm cho cậu. Nhìn nên, đã có người lên 4 đốt mái nhà rồi, vẫn chưa tìm ra. Chia nhau ra tìm cho ta, phải tìm bằng được tin đó. Có đào 3 tấc đất lên cũng phải tìm thấy. Rõ, nhanh lên. Đây là động vô ưu. Những kẻ đáng xấu hổ và những chuyện không thể công khai đều được giấu cả trong này. Qua bên đó xem đi. Đã phong tỏa hết xung quanh rồi. Chắc chắn tin đó vẫn ở trong này. Đại nhân, người đâu rồi? Chưa tìm thấy, tìm tiếp đi. Rõ. Diệt Nhi. Diệt Nhi. Diệt Nhi. Diệt Nhi. Mẹ không thể ở bên con nữa. Con nhất định phải sống tiếp nhé. Đừng quay đầu. Lại là ông. Ta không làm tên trộm nước đâu. Cô nhóc cứng đầu này.
Vào hội thì vừa có đồ ăn thức uống, lại còn ấm áp. Chúng ta đã giao kèo rồi đấy. Ăn cái bánh này là coi như nhập hội nhé. Người định đưa con đi đâu? Sư phụ, con muốn nắm thành Đông Kinh. Sao người lại đưa con tới đây? Thành Đông Kinh ở ngay đây mà. Có phải đâu. Đi xuống đi. Đây chính là một mặt khác của thành Đông Kinh. Mặt đen tối. Về đây đi, nhập bọn với sư huynh. Nhớ lấy, con tới thành Đông Kinh là để giết người. Những kẻ không được bước vào ánh sáng như chúng ta thuộc về mặt đen tối này. Chúng ta không thuộc về mặt hào nhoáng của thành Đông Kinh. Thần linh trên trời, thần linh dưới đất, xin các vị anh hùng đừng hiện hình. Quan có đầu, nợ có chủ. Kiếp sau đầu thai bớt phải chịu khổ nhé. Huynh đài, huynh có biết ta làm gì không? Ta biết báo lá cải, nhưng chưa đọc bao giờ đại hiệp viết lệnh tái xuất. Đúng là những bài viết trên báo lá cải ngoài chợ có phần phóng đại sự thật, nhưng chỉ vì muốn thu hút sự chú ý. Cơ mà ta không định viết những bài báo thế này. Ta vốn là một học giả, làm thám tử ở phường báo. Một là để kiếm chút tiền tiêu vặt, hai là ta muốn viết những bài báo thực sự có chiều sâu. Mặc dù một mình ta sức lực ít ỏi, nhưng cũng là nguồn sức mạnh làm thay đổi thời cục này. Vừa rồi ta thấy dáng vẻ nghiêm túc của huynh, không biết tại sao lại cảm thấy chắc chắn huynh sẽ điều tra ra chuyện này. Vì vậy ta thật lòng muốn giúp huynh. Ta tên Triệu Mặc Nhi. Ban nãy đa tạ huynh. Tại hạ là Tống Tề Vũ. Tống huynh, ở đây nguy hiểm lắm. Đi theo ta. Đây, ở đây. Ngồi xổm xuống, nấp cho kỹ nhé. Hình thế không ổn định, chưa đủ độ sáng. Xem ra đá lửa vẫn chưa đủ. Tí, ngọt, bảo, dậu, kẹp món dừa, thịnh, tốt sủ, mùi, dưới lòng bàn tay, dần, hương, kỵ. Hỏi nghi lễ trước khi vào việc của Mậu Tác. Thần linh trên trời, thần linh dưới đất. Cố Tuần sướng đơn giản thôi đi. Đây là ai thế? Dương Mậu Tác đấy à? Lại là con trai của lão Dương Mậu Tác, Mậu Tác Tiểu Dương. Lão Dương đâu? Thì ngài đồng ý cho máy nghỉ hưu về quê rồi mà. Sao đến ngài để con trai máy tiếp quản? Ngài quên rồi à? Thằng nhóc này đang hơi bé, có lẽ là đang kéo dài thời gian. Tiểu Dương,
chỗ cậu. Cần bao lâu nữa? Nửa canh giờ à? Cậu nhanh lên xem nào, đi tìm mổ tác khác đi. Không ai dám tới hết, mổ tác cả thành này như là đồ đệ của lão Diêu. Hôm nay lão Diêu tuyên bố phải để con trèo mấy lần, không ai được giúp đỡ. Vậy cũng biết tính tình của lão Diêu đấy. Thình, cốc sụ, bùi, dưới lòng bàn tay. Dần, thân, tỷ, hỏi, nắm chặt tay. Người chết không sai giờ. Thần linh trên rồi, thần linh dưới đất. Cậu ta không khám nghiệm được tử thi thì chúng ta điều tra vụ án kiểu gì? Ta làm được. Ta học y, am hiểu y học, cũng không sợ thi thể của ai đây. Ta có thể tiến hành khám nghiệm tử thi để tìm ra sự thật. Cô làm gì thế lã? Tao đang làm hộ huynh đấy. Xảy ra vụ án lớn như thế, chết mất bao nhiêu người, cả nửa ngày trời mà ngộ tác nhà huynh. Đưa cho ta làm gì đấy? Những gì ta vừa làm là quy tắc của ngộ tác. Cô có hiểu không vậy? Ta chỉ biết là nếu huynh không nhanh lên, có thể chúng ta sẽ không phát hiện được chất độc đâu. Kiểm tra chất độc gì chứ? Cô không hiểu thì đừng làm bừa. Ta vừa nhìn rồi, những người này ăn mặc khác các thuyền viên khác, thắt lưng còn giấu dao đâm. Cả người bọn họ đơn bút thế kia, vừa nhìn là biết có luyện võ công, làm sao mà dễ để giết vậy được. Còn nữa, trên cơ thể họ ngoài vết thương chí mạng này thì không có vết thương nào khác, chứng tỏ thời điểm bị giết họ không hề chống cự hay phản kháng. Vì vậy ta nghi ngờ họ đã bị đánh thuốc trước đó. Cho dù không phải thuốc độc, ít nhất cũng là một loại thuốc khiến con người mất khả năng phản kháng.